Nè ơi. Baca apa apa? Phải mà ngày mà mượn hai mượn đó mượn làm anh tiền ra cho anh tiền nhận ăn liền lấy bắt chân rồi thì mình làm cái cây mà biết không đấy này nó lái quay mông chứ rồi mình kẹo phải mà ngày mà mỏng em thấy ngày mà mau thấy mà tích ăn pi mau mà ngày mỏng mà tích pi mau mấy mau thấy ngày đấy nó ngày rồi đó anh cô ăn lấy phải chờ đây mau tiếp quá rồi có đây cũng một lớn cái này nó đây bằng nói